Sáng nay tôi thức giấc với thân hình nhỏ bé và mệt mỏi, nhưng nhìn chúng tôi bây giờ đi, chắc phải cao 2 mét. Không cần phải lo lắng về việc mắc sai lầm, bởi vì chỉ cần lớn là được. Hãy tránh ra, tôi cần lớn lên và sắp xếp kế hoạch. Tôi có thể làm mọi thứ mình muốn, chạy nhảy, đi nước hiệu, bởi vì chỉ cần lớn là được. Lớn không chỉ là kích cỡ. Đến giờ ngủ, chúng ta không phải nhắm mắt. Chúng ta nắm quyền kiểm soát cơ mà, bởi vì chỉ cần lớn là được. Chúng ta bỏ lại hình hài nhỏ bé trưởng thành để tự quyết định mọi việc. Không ai có thể từ chối chúng ta, và chúng ta đi khắp nơi, núi cao, thành phố, rừng sâu hoặc biển rộng, bởi vì chỉ cần lớn là được. Lớn không chỉ là kích cỡ, chúng tôi sẽ đưa ra lời khuyên vì chúng tôi rất thông thái. Chúng ta nắm quyền kiểm soát cơ mà, bởi vì chỉ cần lớn là được. Tớ có thể ăn đồ vặt thỏa thích. Tất cả chúng ta biết cách làm mà chẳng cần cố gắng. Sự thật không quan trọng nữa vì chúng ta quá thông minh và có thể thắng mọi tranh luận. Chỉ cần nói là tại vì tôi nói thế. Không thể ngăn cản chúng tôi. Chúng tôi rất tỉnh táo và sẽ làm mọi việc mình thích. Trước đây chúng ta chỉ biết lắng nghe, còn giờ thì ngược lại, mọi việc sẽ rất ổn, bởi vì chỉ cần lớn là được. Lớn là được.